Xin chào anh em nhé. Như các bạn đã biết là ngày trước mình đã giới thiệu rất nhiều về cái mixer Behringer X32. Thì thời gian trở lại đây thì mình lại làm những cái clip về hướng dẫn anh em về cái mixer Midas M32R nhé. Thì cái mixer này nó cũng tương tự cái mixer Behringer ngày xưa mình giới thiệu thôi. Nhưng mà ở những cái chuỗi video này mình sẽ giới thiệu đến các bạn với cái phương thức nó kỹ càng hơn và nó sắc nét hơn, làm sao để các bạn dễ hiểu hơn cho các quá trình các bạn thực hiện làm show và setup làm show ấy. Và trong mình sẽ chia sẻ thêm những cái kinh nghiệm khi mình sử dụng cái bàn Midas M32R này ở những cái chương trình mà mình đã làm, để làm sao các bạn có thể áp dụng được những cái kinh nghiệm mà mình chia sẻ để các bạn làm show nó được tốt hơn, linh hoạt hơn và khoa học hơn, dẫn đến cái chất lượng show của các bạn được nâng cao hơn nhé. Và ở cái video đầu tiên này thì mình sẽ giới thiệu từ đầu đến những cái bước đầu để set up một cái mixer, rồi tiếp đó đến những cái phần sâu hơn. Thì một việc đầu tiên khi các bạn set up một cái mixer là các bạn mình đặt trong trường hợp nó là mixer mới đi, thì tí nữa mình sẽ đưa cái mixer này về cái chế độ như xuất xưởng và mình sẽ set up lại từ đầu để cho các bạn xem. Thì việc đầu tiên là các bạn phải update cái firmware của cái mixer đã nhá, để làm sao nó mới nhất, nó có những cái phần mềm, những cái hệ điều hành mới nhất để nó có những cái chức năng mới nhất cho anh em dùng nhé. Việc đầu tiên khi muốn update phần mềm là anh em phải vào trang chủ của Midas nhé. Đây là Midas M32R. Thì chúng ta sẽ vào trang chủ Midas. Chúng ta sẽ vào trang Midas nhé. Và vào Product này. Chọn mixer M32R. Thì ở đây, ở bên sườn bên này nó sẽ có software nhé. Software thì anh em muốn kết nối với máy tính thì anh em phải xem phiên bản của mixer của anh em là bản live hay là bản bình thường nhé. Thì nó sẽ có hai USB ở đây. Nếu mà cho phép thì anh em cứ download cả hai cái về cài cũng không sao. Còn việc ở đây là chúng ta sẽ download cái firmware mới nhất là 4.09 của cái bản Midas về. Đồng ý này. Đó. Sau khi giải nén xong á, thì nó sẽ hiển thị cái thư mục ở đây. Đây, anh em copy cái file này vào USB nhé. Đó. Sau khi copy vào USB thì chúng ta rút USB ra và cắm vào mixer. Và anh em bấm setup này. Chúng ta sẽ xoáy xuống ở cái phiên bản của cái bản mixer hiện tại nó là version 4.01 thì chúng ta xoáy xuống mục update và chúng ta ấn go nhé. Ở đây nó USB của mình nó chỉ có một file này thôi, cho nên là nó mặc định nó tự chọn. Anh em có thể bấm một trong 4 cái nút này để chọn select. Thì mixer sẽ hỏi là có backup lại toàn bộ cái mixer này không, thì mình không cần backup, mình cho nó làm mới. Tí nữa mình cho nó về mặc định luôn thì là mình không cần backup nữa, và mình bấm cancel rồi nó lại hỏi tiếp là có tiếp tục update firmware không, thì chúng ta xác nhận là confirm nhé. Đó. Quá trình update sẽ mất khoảng vài phút. Anh em nhìn. Đó. Nó sẽ báo là đang update và chúng ta không được tắt nguồn nhé. Rồi, quá trình update đã xong thì mixer sẽ khởi động lại. Và tiếp tục sau khi khởi động lại thì mình sẽ hướng dẫn tiếp anh em một số cái bước liên quan nữa của một cái mixer mới nhé. Rồi, khi update xong thì nó sẽ hiện là chào mừng bạn đến với
phiên bản 4.09 nhá. Thì cái này nó không quan trọng lắm, chúng ta chỉ việc là tắt bỏ thôi. Và việc tiếp theo nữa là anh em sẽ bấm vào setup để đưa nó về xuất xưởng nhá. Ở đây nó sẽ có dòng tạo một cái scene mới, và ở dòng dưới cùng nó sẽ là factory, là chế độ xuất xưởng á, thì chúng ta sẽ bấm vào cái factory này, xác nhận cho mixer về chế độ xuất xưởng thôi. Đó, khi trên mixer về chế độ xuất xưởng thì nó sẽ như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu setup một cái chương trình mới. Việc đầu tiên thì khi anh em dùng mà anh em dùng những cái show mà nhạc công ít không chuyên lắm á, thì tốt nhất là anh em nên chọn nó sang những cái đường ốc monitor. Chúng ta sẽ chuyển nó sang chế độ là port fader hết nhá. Thì ở đây những cái phiên bản 4.0 trở lên ấy, thì nó sẽ cho phép chúng ta là chọn được tất cả những cái 16 mic bus ốc out, là nó sẽ mic bus là nó sẽ về port fader được, hoặc là free fader. Đó, thì ở đây mình sẽ chọn nó xuống, nó là không là free này, không tiếp là group, và dòng cuối cùng là port. Sport thì mình sẽ chọn là 16 mic bus là sport luôn, port fader luôn nhá. Đó, confirm. Vậy là tất cả những cái mic bus của 16 mic bus của chúng ta đã chuyển sang chế độ port fader nhá. Đây là những cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là anh em sẽ routing tín hiệu, và mình sẽ routing theo cái cách thông thường mình hay làm, nó sẽ khoa học hơn, và làm sao để chúng ta sẽ có những cái đường out ra sub mà nó không liên quan gì đến cái mic nhá. Mic thì thường là sẽ không đưa ra sub. Đó. Ở những cái show sân khấu lớn thì mic đưa ra sub thì cực kỳ nguy hiểm cho show của chúng ta. Vậy cho nên là mình sẽ hướng dẫn anh em setup trước tiên là 8 cái mic và 3 đường out. Trong đó sẽ có một out cho sub và 2 out cho 4 đường out. Hai đường out cho loa full và một đường out cho sub. Một đường out cuối cùng là đường out cho monitor nhé. Thì trước tiên thì mình cứ lấy 8 cái đường đầu tiên là đường để chúng ta cắm mic hát nhé. Thì chúng ta sẽ chọn select vào 8 cái đầu tiên. Từ mic từ 1 đến 8 thì chúng ta sẽ tắt, nó không cho nó gửi ra main out nữa. Đó. Tiếp tục mic 2 cũng như vậy. Từ mic 2 đến mic 8 là chúng ta sẽ không cho nó ra main out luôn. Tiếp theo thì mình sẽ chọn một cái bus để gom tất cả những cái mic này vào. Nó sẽ có nhiều cái lợi ích ở chỗ. Lợi ích là chúng ta có thể là điều khiển EQ được tất cả 8 cái mic này trong một cái bus. Thế nên là khi anh em vận hành vào nhiều mic, anh em có thể vào trực tiếp cái bus đó và anh em chỉnh EQ của toàn bộ 8 cái mic luôn. Đó. Và ví dụ như 8 cái mic nào đang biểu diễn thì anh em không thể phát hiện được cái mic nào nó đang có vấn đề. Thì tốt nhất, biện pháp nhanh nhất là anh em vào cái mic bus, chỉnh tất cả 8 cái mic này luôn. Thì mình sẽ chọn một cái ở dãy bàn phím bên này, mình sẽ chọn cái hiển thị là bus từ 1 đến 8. Và mình sẽ chọn cái mic bus 1 này. Mic bus 1 này cho 8 cái mic bên kia. Để gửi được 8 cái mic ra mic bus 1 này thì anh em sẽ ấn vào fader flip ở trên mic bán X32, nó gọi là Xenon fader. Thì đây là Xenon fader và hiển thị ở trên nút là fader flip. Anh em ấn vào tiếp đó là anh em sẽ ấn vào mic bus 1. Sau khi ấn vào mic bus 1 xong, anh em đẩy toàn bộ 8 cái mic ở đường in lên vị trí 0. Đó. Đây là vị trí của
toàn bộ những cái mic đường in trên vị trí zero nhé. Sau khi đã gửi được mic ra bớt 1 để làm tổng của cái 8 cái mic kia, thì tiếp theo mình sẽ chọn một cái mic bớt nữa để làm monitor là mic bớt 2. Mình đã select tiếp vào mic bớt 2, mình lại đẩy nó lên. Cái này anh em có thể tùy chỉnh được, gửi mic nào lớn, mic nào nhỏ thì anh em bấm vào đây nhé. Đó. Sau khi đã gửi được 8 cái mic ra mic bớt 1 để chúng ta quản lý toàn bộ 8 cái mic EQ rồi các thứ của 8 cái mic ra bớt 1 và 8 cái mic gửi tín hiệu ra bớt 2 để chúng ta làm monitor, thì chúng ta phải set up cái matrix, 3 cái matrix, là trong đó có 2 cái matrix cho loa full và một cái matrix cho loa sub nhé. Kèm theo đó nữa là một cái out nữa dùng bớt 2 để ra monitor. Thì việc đầu tiên của setup matrix thì chúng ta sẽ phải ấn vào routing. Ở routing chúng ta sẽ chọn sang thể out. Out thì mình sẽ lấy out 1, 2 sẽ là cho loa full, còn out 3 loa sub và out 4 monitor nhé. Thì ở đây là out 1 này. Chúng ta sẽ vặn xuống matrix và ở đây nó hiển thị là matrix 1 và chúng ta sẽ ấn chọn matrix 1. Và ở bên đây nó mặc định nó là port fader thì chúng ta cứ để vậy, nó là port fader đi. Tiếp đó đến matrix 2 thì out 2 thì chúng ta cũng sẽ chọn xuống đây là matrix 2 nhé. Đó, out 3 thì chúng ta chọn là matrix 3. Đó, out 4 thì ở đây có cái khác rồi này. Thì chúng ta sẽ chọn mic bớt 4 nhá, mic bớt 2 nhá. Mic bớt 2 là monitor. Đó. Sau đó thì chúng ta sẽ set up cái tín hiệu của mic bớt 1 và mic bớt 2. Mic bớt 1 ra matrix và left right ra matrix. Những cái đường nhạc là mình sẽ để nó sang channel 9 đến 16 hoặc là aux in, thì các bạn muốn cắm vào cổng nào thì cắm thôi. Thì mặc định những cái đường mà mình không tắt đi thì nó vẫn ra main stereo thì nó sẽ ra đây. Và bây giờ việc còn lại chúng ta sẽ gửi cái tín hiệu của main vào matrix và mic bớt 1 vào matrix và effect vào matrix nữa nhá. Thì ở bên dãy phím bên này chúng ta sẽ chọn là mic bớt 18. Rồi. Ở bên dãy phím bên này thì chúng ta sẽ chọn nó là matrix nhá. Thì ở đây matrix 1, 2 là cho loa full thì chúng ta sẽ chọn nó là stereo. Thì mình sẽ link nó vào. Thì chúng ta select vào matrix 1 và ấn link ở đây. Đó, confirm link matrix 1 sang matrix 2. Đó, ok. Thì ở đây matrix nó đã link vào nhau rồi. Matrix 3 thì sub mình đánh mono cho nên là mình không phải link vào đâu cả nhá. Đó, thì bây giờ chúng ta vẫn đang ở chế độ là flip fader. Flip fader thì chúng ta sẽ select vào matrix 1 và chúng ta sẽ gửi mic bớt 1 ra matrix. Đó. Tiếp đó nữa là chúng ta sẽ select vào left right. Đó. Thì ở bên matrix nó sẽ hiển thị là left right ra matrix 1, left right ra matrix 2, left right ra matrix 3 thì chúng ta sẽ đẩy cả 3 cái cần này lên. Đó. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong những cái bước routing và gửi tín hiệu nhé. Còn nữa là cái mà mic bớt 2 thì mặc định nó ra A4 là monitor rồi. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ gửi tiếp cả effect ra matrix 12. Chỉ matrix 12 thôi. Đó, chúng ta lại bấm vào Flip Fader và select vào matrix 12 và ở dãy phím bên này thì chúng ta sẽ chọn mic bớt 9 đến 16. Ở cái bàn mixer này thì mặc định nó sẽ để cho chúng ta 4 cái bớt cuối cùng là 13, 14, 15, 16 để chúng ta làm effect. Thì thông thường cái bài mà để anh em lựa chọn những cái effect cho nó phù hợp với cả những cái mà mình hay dùng ấy, thì mình sẽ hướng dẫn sau. Thì trước tiên chúng ta phải gửi tín hiệu ra. Thông thường thì mình sẽ dùng 2 cái reverb và 1 cái delay nhá. Thì cái mà mic bớt 16 này mình không dùng. Đó. Rồi,
Sau khi đã gửi được micbus ra thì chúng ta sẽ quay trở lại vấn đề là đi setup. Setup thì xin lỗi, còn một cái nữa là monitor. Hiện tại là monitor của chúng ta chưa có effect. Chưa có effect thì chúng ta phải ấn vào bên này. Bên này là micbus 1. Thì ở cái micbus 2 là cho monitor thì chúng ta select vào micbus 2 và chúng ta ấn Xenon Fader. Ở cái dãy bên kia thì chúng ta sẽ chọn là FX Red nhá. Ở đây là có FX Stereo là có 4 bộ effect, thì ở đây có 8 cái thì nó hiển thị cho, mà 4 cái bộ effect lúc nãy mình vừa gửi thì mình sẽ chọn 6 cái fader đầu tiên là gồm có 2 cái reverb và 1 cái delay để gửi ra monitor nhá. Đấy, như vậy là cái micbus 2 của chúng ta đã có effect. Ở phần tiếp theo mình sẽ hướng dẫn anh em về setup để làm sao cái mic nó luôn trội hơn nhạc, luôn không bị nhạc đè nhá. Đó. Thì mời các bạn đón xem ở phần tiếp theo. Vừa rồi thì mình đã hướng dẫn anh em setup cái bản mixer MyDAT từ đầu cho đến những cái bước routing và đưa tín hiệu. Như vậy ở những cái bước setup đó thì anh em về cơ bản thì anh em đã có thể phát tín hiệu vào mixer và đưa ra hệ thống âm thanh được rồi. Và có mic, có matrix, phân chia tín hiệu, routing, đường in out đầy đủ rồi. Và ở những phần tiếp theo mình sẽ hướng dẫn anh em từ com, gate và EQ, thậm chí những cái setup tiếp theo nữa để cho chúng ta vận hành cái mixer được trơn tru hơn và linh hoạt ở trong khi anh em làm show nhá. Hoặc anh em có yêu cầu gì về cái bàn mixer MyDAT M322 và những cái câu hỏi về âm thanh khác thì mời anh em comment ở bên dưới hoặc liên hệ với mình qua thông tin ở trên video nhé. Thôi, xin chào anh.